Đại Phạm Thiên thương đời thống khổ, đã trầm luân sinh tử quá lâu. Thịnh Như Lai chuyển pháp màu, mắt người ít bụi được hầu thánh như hoa sen xinh đẹp mùa hạ. Đóa vườn cao đóa là mắt hồ, đóa còn tận đáy buồn nhớ. Chúng sanh căn chi cỏ mưa khác nhau, pháp vô thượng khổ câu chi dễ. Thương nhân niên biết khác thể nghiêm tư, mong ngài ngự giá vân du. Vì đời chuyện pháp thiên thu hằng còn, Phật im lặng thuận lòng hứa khả. Vâng hào quang bát nhã lung linh, nhắm vườn lộc dạ ra đi. Khai duyên giải thoát thiện minh Phật khổ hạnh lâm xưa tình kỳ thị. Nhóm trần như liễu ngộ pháp môn, lần đầu Phật truyền pháp luân. Thuyết minh tứ đế thâm sâu đạo lành. Đây là khổ, đây nhân sanh sanh khổ, đây niết bàn vô khổ vô sanh. Đây đường bát chánh tinh anh, mong nền giáo pháp hình thành
Nhìn chữ Phật ngồi thế nào chúng ta tổ chức ngồi vậy. Giữ lưng thẳng đầu thẳng, chú tâm rõ hơn vô ra, chú tâm lên mũi lên nước mũi, hoặc chú tâm lên bụng. Trong khi thở vô và thở ra, nếu thì không tâm mà suy nghĩ chuyện này chuyện khác, niệm không tâm sao nó tiếp tục trở lại trong tâm. Saranam gacchami Dhammam saranam gacchami Sangham saranam gacchami
Nếu như chúng ta có một cái lượng tài sản tiền bạc, đồ đạc trong nhà khá nhiều, nhưng nếu như nhà nó cháy thì quý vị có buồn? Buồn, rất là buồn. Nếu mà chùa Phật sư làm trụ trì mà nó cháy thì rất là buồn. Cho nên chúng ta phải mang đồ ra ngoài, mang tiền bạc ra ngoài trước khi nhà cháy. Đúng ra là Pháp Sư đặt tên là phải mang đồ ra ngoài trước khi nhà cháy. Nhưng mà như vậy thì cái cửa nó dài quá, đúng không? Cho nên là nó tắt là nhà cháy. Thật sự cái cửa đó là phải mang đồ ra ngoài trước khi nhà cháy. Còn nếu như mà cái đồ để trong nhà mà cháy thì con đồ tiêu tan, bao nhiêu tiền bạc gom góp tích lũy cuối cùng nó ra thành trò không được gì hết. Và những ngày tháng năm sau, những tháng ngày sau đó thì sẽ đau khổ, không còn nữa, và phải làm lại từ đầu. Mà tuổi già sức yếu, cái bầu nhiệt huyết nó hết, cái năng sức lao động không còn, cái tuổi trẻ nó đã đi qua và sức khỏe không còn nữa, những cái ý chí tinh thần nó cũng bị trôi sụp. Cho nên bây giờ mới làm lại từ đầu để có một số tiền mà trước đây nó bị cháy rồi, nó khó. Ví dụ như bây giờ quý vị bảo có sư qua thì hỏi tiếp ở Ấn Độ chừng vài chục năm nữa các sư đổi. Trước đây thì có thể khoảng chừng 100 là để ở được. Nếu mà có ai cúng dường hoặc là các Phật tử ủng hộ hoặc là gia đình hoặc người quen ủng hộ này chút người trước đó khoảng 100 là thì sống được. Mà sống như vậy là khoảng 8 năm trời. Bây giờ nếu như có ai nói là cho xin 1.000 đô la một tháng thì tiếp tục sẽ ở 8 năm nữa, chắc có lẽ sẽ quyết nhận. Vì sao? Cái sức khỏe nó hết, cái tuổi thọ nó không còn, cái bầu nhiệt huyết nó cũng lụi tàn, cái ngọn lửa nhiệt huyết của mình nó lụi tàn. Ví dụ nhà mình bị cháy rồi, những cái đồ đạc, những tài sản mất đi rồi, bắt mình phải làm lại từ đầu để có một số tài sản vậy thì khó, chỉ ngồi đó khóc thầm. Cho nên chúng ta phải mang tất cả những đồ đạc tiền bạc ra khỏi nhà trước khi nhà. Và có tin buồn vô chúng ta là nhà chắc chắn sẽ cháy, chắc chắn nhà sẽ cháy. Cái nhà này là gì? Cái cháy là gì? Cái nhà này tức là chính bản thân chúng ta, chính cái thân tứ đại, thân ngũ uẩn này cháy cho được chết, cháy cho chết. Cái nhà cháy mất hết đồ đạc, cũng như cái người chết thì mất hết tất cả. Cái người mà chết rồi thì không còn dầu tài sản có nhiều hơn nhiều nữa thì cái người chết rồi thì cái nhà cháy mất hết rồi. Nhà cháy đây đồng nghĩa với cái cháy đây đồng nghĩa với chết, nhà đây đồng nghĩa với chúng ta. Nghĩa là bây giờ mình chết nhưng mà tài sản
biết làm được. Nên thành ra giống như nhà đấy, coi như tài sản làm ra tiêu bậy. Thậm chí nhiều khi mình để lại để có con cháu hoặc người quen thì em mà tranh giành chém giết mình. Cha mẹ để lại số tiền lớn, anh em nó sẽ giết nhau để nó lấy tài sản. Thành ra cái tiền đó mình không xài được, mà để lại một cái tai họa rồi như sao? Nhà để đồng nghĩa với là cái người mình chết rồi mà tài sản còn, giống như tài sản như này. Và phải lấy cái tài sản ra, mang cái đồ ra khỏi nhà trước khi nhà cháy, tức là phải biết tạo công đức phước báo trước khi mình chết. Còn nếu mà để cho mà nhà cháy rồi thì thôi không còn gì nữa. Giống như để khi mình chết rồi thì công đức có nhiều, cái tài sản có nhiều, công đức cũng khó. Nhất là nhà cháy. Cho nên là cái người mà biết làm việc lành để dành khi trước để tăng văn văn bất tâm anh là hạnh phúc cao. Cái người mà biết làm việc lành để dành nó là hạnh phúc. Hạnh phúc là làm cái công đức để dành. Thì rồi chúng tôi có duyên lành đến thăm hai cái thầy tập trung và cũng có thuyết pháp nói chuyện. Vì trong thầy tập trung thì họ nhiều thành phần. Tập trung tức là những người chưa tốt để người ta tập trung lại để cải tạo, để sửa đổi tốt. Cả tại Bình Phước, cả các nghiệp ở tỉnh Bình Phước và cái trường tập trung ở tại Bình Phước. Ở Bình Phước thì đa số là người lớn, và ở tại Bình Phước thì đa số là em 11, 12 tuổi, 15 tuổi trở lại. Những cái em đường phố, những cái em mà không có nơi nương tựa, những cái em lì lợm, không được giáo dục và được tập trung vào đó. Có nhiều cái đường để về đó, cha mẹ gửi vào cũng khó vì dạy không nổi. Có khi là nhà nước mà thấy đi ngoài đường phố rồi ăn cắp vặt, ăn cắp ăn trộm thì họ bắt vào đó tập trung cũng khó. Thì khi chúng tôi đến đó tôi nói rằng là tôi đến đây tôi thấy các em hạnh phúc đó. Tôi hạnh phúc được các em. Thấy người khác hạnh phúc thì khi mình đến đó mình không phải mình phải có thời gian, rồi là phải có công sức, rồi phải có tiền bạc nữa để giúp đỡ. Cho nên là mình nói rằng là mình đến đó mình thấy người ta hạnh phúc đó, thấy các em này nó tiến bộ được, nó học tập nó có cái tiến bộ, nó hạnh phúc thì mình được hạnh phúc là mình thấy được người ta. Đó là một cách để mình mang đồ ở trước khi nhà này. Tức là mang đồ ra trước khi mình chơi, tạo được những công đức, mình tạo được phước báo cho người khác. Mình có thể có cho họ một lời khuyên để họ có thể là bỏ giữ mà làm lành, đi vào con đường tích cực, thiện, tốt, thì mình thấy một tiến bộ mình thấy. Tức là mình làm sao để cái thời gian, cái công sức của mình nó dành vào công việc phước báo. Phước báo thì có nhiều cách. Chẳng hạn như bây giờ mình đi nghe thuyết pháp cũng là mình lấy mang đồ ra trước khi nhà cháy, để khi nhà cháy rồi sao mà nghe pháp được, đúng không? Khi mình chết rồi sao nghe được? Thậm chí mình thỉnh các sư để tụng kinh nữa. Chủ yếu là ăn của người sống, chủ yếu là cái hồn phước về cái nhân linh. Chứ thật sự là khi mình chết rồi thì mình cũng không có nghe kinh được, cũng hộ là cái pháp. Cho nên mình phải mang đồ ra trước khi nhà cháy, tức là mình phải đi nghe pháp, mình phải ngồi thiền trước khi mình đi thiền.
để biết bố thí để tạo cái phước báo về vật chất. Và cái phước báo vật chất cao nhất đó là xây chùa tứ phương thành. Và mình có câu là xây chùa tô tượng đức chuông, ba công đức đại thập phương để làm. Thực sự là vậy, là cái phước vật chất cao nhất, phước lớn nhất đó là xây chùa tứ phương thành. Cho nên quý vị nào nghe đâu có xây chùa chứ, cùng một viên gạch, hai viên gạch, một quả xi măng này, xi măng để tạo cái phước vật lớn. Bây giờ quý vị tăng rồi, chính y rồi, đúng không? Để bác rồi, xây chùa thì cũng rồi, nhưng mà nó không phải là cái quan trọng của mình. Thì hôm nay trong bài pháp này sư muốn nói gì? Xây chùa tô tượng đức chuông, ba công đức đại thập phương để làm. Đó là cái phước vật cao nhất trong các phước vật để xây chùa tứ phương thành. Thì xây một ngôi chùa đó thì dâng một bữa cơm đã hết. Nhưng ngủ yên thì mặc xong. Nhưng xây ngôi chùa thì hết thế hệ này đến thế hệ khác, các chuyên tăng ở tu tập, hết thế hệ này đến thế hệ khác, những người đến đây tụng kinh nghe pháp phổ hiền. Cho nên cái phước báo của xây chùa tứ phương tăng đó, cho tăng ni Phật tử tứ phương đó, thì phước vô hình. Đó là cái phước nhất, phước vật cao nhất. Về cái phước đức đó, thì người đó phải đạt được rồi. Vì phước đức là người đó phải biết quy y, phải có giữ giới và phải đạt được. Nguyện cho tất cả chúng sanh đừng có oan trái lẫn nhau, hãy cho được sự an vui, hãy nào biết đúng. Nếu là vị nào ở nhà mà tụng tâm bảo hàng ngày thì bài này nó cũng cần được. Nguyện cho tất cả chúng sanh đừng có oan trái lẫn nhau, cho được sự yên vui. Nguyện cho tất cả chúng sanh trong hướng tâm đừng có oan trái lẫn nhau, hãy cho được sự yên vui. Trong hướng tâm có các bạn và mới điều động, mới điều động các bạn. Và ở hướng tâm thì nguyện cho hướng tâm là phải có bạn, nhưng phải trời có ra, đúng không? Đúng không? Đúng chưa? Và nguyện cho tất cả chúng sanh trong hướng tây đừng có oan trái lẫn nhau, hãy cho được sự an vui. Hướng tây là có không trồng phản hộ đang ở để gọi cho bé. Hướng tây có hai người đó, thì đức nguyện luôn cho hai người đó, hãy cho được sự yên vui, đừng có oan trái. Thì quý vị đọc cái bài đó là cũng đọc cái năm pháp đó, tu về phước đức, đem cái tâm từ bi sáng ra để tăng cho người này, tăng cho người này. Từ bi sáng một tài sản quý giá. Tài sản này không thể tính bằng tiền bạc được. Mình không có gì, tôi có một cái tài sản, đó là từ bi sáng. Tôi xin tặng cho người này, tôi xin tặng cho người kia. Qua xem có ở TV ngoài cái xem một bài pháp, nghe và xem một bài pháp của một thầy thích hay. Vậy là buổi sáng ở nhà người, buổi trưa ở nhà người, buổi chiều ở nhà người, buổi tối ở. Là buổi sáng mình ở chánh niệm này, cười vui, quan điểm có cái hỷ lạc trong tôi. Buổi sáng còn trường hợp của mình ngược lại, buổi sáng ở nhà khóc, buổi trưa ở nhà khóc, buổi chiều ở nhà khóc, tối ở nhà khóc. Khóc là cái biểu hiện của thiền nặng. Còn cười tức là mình vui, còn cái từ bi hỷ xả. Buổi sáng ở nhăn nhó, chưa ở nhăn nhó, chiều rồi. Thì cái người tu mà nó khác đều luôn. Tâm mình lúc nào cũng khác. Muốn vậy thì nó có cái tâm từ. Tâm từ tâm bi thì nó xả ra điều tất cả mọi người thì mình sẽ cảm thấy không biết rằng khi cái gì đã từ cho người ta, người ta có ăn là không thì tôi biết. Nhưng bản thân của mình lại được ăn. Thương người ta, thương bằng cái tình thương nhất là sáng trời tỏ suốt điều, nó không biết là người này là người quen, người này là người lạ, người này là cái người thân,
cho người này người xưa. Thì khi mình đã tự vậy nó tạo phước đức, và cái phước đức này á là nó làm cho mình càng có chuyện của mình đã cái họ có nhận được lòng thì tính sao? Cái chuyện trước mắt mình gọi là ăn chắc một bên, ăn liền, mình bị ăn liền của mình là gì? Đó là mình càng sống lâu, sống đẹp, vui sức ai cũng rồi đã sức khỏe lắm. Cái người nào mà cứ nhăn nhó hoài mau già mau bệnh mà chết. Cái người nào mà cười á sống trẻ mãi không già. Cho mình có câu thành ngữ là một nụ cười một người hắn khổ, một nụ cười mình tới 10 hắn khổ. Không phải tự nhiên mà ông bà nói không có. Đó là kết tinh của kinh nghiệm, kết tinh trí tuệ của tổ tiên chúng ta. Đó là một nụ cười mà muốn cười được cái gì sẽ cười được. Người ta chửi mình sao cười nổi, nhưng mình nghĩ sai cười nổi, đúng không? Mình nghĩ sai mình cười được, còn mình không biết sao mình cười được. Hiện nay cái tình hình là những cái bài pháp được ghi hình trước đây thì ít, tại vì cái điều kiện khó. Nhưng cái năm gần đây thì những bài pháp được ghi hình như vậy thì giúp cho mình biết. Những kia chúng ta không đi nghe được, nhưng nếu người nào hay hỏi được thì thế nào có cái ghi hình này và tìm được. Ngay cái sư cũng phải mở ra sư nghe. Họ tốt cũng dành bây giờ để mà đi tìm thỉnh mấy cái đĩa mua ra tiền đàng hoàng nha. Sư thì gặp thì cho chứ còn sư có đi mua lại. Rồi mời về mở nghe. Mà trong khi mình nghe đó thì chúng ta là ăn cứu pháp. Vì thì các cái pháp tánh pháp suy tư pháp tâm lưu hành niệm pháp sẽ không là tánh pháp. Như kỳ này cái gì cái pháp được thì rồi ngày này tiếp tục. Mình từ đó cái này mình nghe được thì mình có thể hỏi. Nếu kỳ này đặt ghi âm thanh tìm cách mình đánh dừng đi. Khi nghe thì em được chắc không nhiều. Đây cái tu biết gọi là cái thứ hai là đức. Đức đó là đã đạt được cái đức mà nhất là tất cả cái thứ ba là trí, tức là phước báo phát sanh trí tuệ. Và trong phước báo phát sanh trí tuệ là đặc sự này có 12 điều. Xin có tin mừng cho vị điều thứ 12 là gì? Luôn luôn quán chiếu và sự chết. Luôn luôn quán thở về sự chết, luôn luôn suy xét về sự chết, thì cái người đó không biết rồi. Trong 12 cái điều kiện nguyên nhân để tạo nên cái trí tuệ thì trong đó cái điều kiện thấy là luôn luôn suy xét về sự chết. Hai gì? Mà suy xét về sự chết thì được trí tuệ. Phước trí là ba cái phước báo này, phước vật, phước đức và phước trí là phước cao nhất. Và trong 12 cái điều kiện để mà sanh trí tuệ quán niệm sự chết. Thì hôm nay sẽ nói về cái nhà cháy. Nhà cháy này có nghĩa đồng nghĩa là sự chết. Cái nhà là cái thân này, nó cháy là chết. Thế là làm sao mang cái đồ ra khỏi nhà trước khi mình chết? Nhà cháy đó, để cái nhà cháy còn tiêu tan đó. Cả đời của mình làm biết bao nhiêu tiền bạc công sức vào đó, cuối cùng mình chết, mình không được gì hết. Mình không tạo được cái gì. Nhiều khi nhà mình đến đây nó cũng xa, mà đêm đâu ôm mình tiền ngủ quá thôi ở nhà này. Muốn nghe bài pháp không sợ mất tiền, tiền thì nó tốn khó, nhưng mà không chịu lấy ra cái nhà đấy. Đi bộ thì nó mệt, không dám đi. Đi xe thì không tiền, cho nên thành ra không sợ tiền để nghe bài pháp. Hồi xưa vì biết là Đức Bồ Tát thì thân được không? Hy sinh cả mạng sống để nghe một pháp. Lúc bây giờ trong cái thời kỳ đó không có ai biết pháp. Để thiền thân Đức Phật, Ngài nói nguyện mà xin cho tôi được nghe một bài pháp, dầu ngắn cỡ nào cũng được, dầu cho tôi phải hy sinh cái gì cũng được.
thì ngài Nguyễn Nghệ Tiện nói lên Đức Đại Thích. Đức Đại Thích nó hiện xuống thành con dạ xoa, và con dạ xoa này nó mới báo rằng là nếu ông muốn nghe pháp thì ông phải cho tôi ăn thì tôi mới được. Các cậu sao? Thưa quý vị, thì Đức Bồ Tát đã chấp nhận, nó được. Lúc bây giờ Đại Thích mới bảo ông lên trên một núi, đứng trên một núi, tôi đứng ở dưới, tôi nói ra một câu, sau khi nói xong ông nhảy xuống tôi bảo, Đức Bồ Tát chấp nhận cái nhảy nói ra một pháp, đã ý là nói lời nó vừa thay đổi là sanh diệt. Vâng. Thì khi mà nói xong câu pháp nhảy xuống, Đức Bồ Tát nhảy xuống miệng con dạ xoa tình là Đại Thích hiện ra. Và lúc bây giờ cái miệng dạ xoa hiện ra một cái cò sen đó. Thì khi mà mình muốn tạo phúc khí thì có nhiều cách, trong đó không có một cách là luôn luôn quán niệm sự chết. Mà muốn quán niệm sự chết thì phải lên pháp, phải lên kiến pháp để hiểu được tại sao nó quán niệm sự chết. Trong đề tài này chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị cũng tâm sự thôi. Em suy nghĩ một chút về cái ý tưởng là phải mang đồ ra trước khi ngài. Còn nếu mình cứ im để đó cùng nhà mà xin báo tin một lần nữa là nhà chắc chắn sẽ chết. Đồ chưa mà tức là mình chắc chắn sẽ chết, nhưng mà công đức như là hoặc làm cách nhỏ nhỏ rất ít, cho nên không yên tâm được. Không yên tâm được, bởi vì ít quá, không ít quá. Cái tâm trạng của hiện nay là gì? Mình sẽ chết tại vì tài sản mà mang theo ít quá. Cái phiền não thì nó nhiều, tham sân si thì nó nguyên một lốt, nhiều cái chiếc xe là xe tải, trăm xe. Còn cái tài sản về trí tuệ từ bi xã tu hành thì có một chiếc xe chắc đầy chiếc xe xích lô. Còn cái tam sân si cái quyền tiền ảo cái quan thái thì nó khoảng nó chục chiếc xe khác nhau. Nhưng sợ chết, đúng không? Sợ. Thế là không yên tâm được, không yên tâm lên được, không yên tâm để lên được. Còn nếu như mà mình đầy đủ vậy đó, yên tâm. Cho nên phải mang đồ ra cả nhà trước khi nhà. Em có quý vị gặp ai tôi hỏi nhà thứ này sao rồi? Tôi là sao vậy? Nhà sắp cháy rồi. Nhà sắp cháy. Ai hỏi mình đó, như thế nào nữa? Nhà thì sao rồi? Sắp cháy rồi. Nếu người nào nói sắp cháy thì nó biết phải là, chứ không phải là nhà sắp cháy thiệt. Người nào mà hiểu được cái điều đó là người đó tôi thấy là cái người này có trí tuệ, có phúc trí. Mà khi mình nghĩ là nhà sẽ cháy thì mình không mang đồ ra, nhà sẽ cháy rồi mà cứ mang đồ ra có nhà để gì khi nó cháy ra là gì tài sản rồi, bao nhiêu tiền của bao nhiêu tài sản tự làm bằng cái đó. Cho nên nhà cháy cũng sợ. Ngày nay ra này có một câu nói trong Nguyễn Đức Phật Pháp mà đời sống mặc dù là quý báu nhưng có bên vô định, cái chết thì chắc chắn.
chia sẻ một hạnh phúc tới các em. Mà thật sự muốn chia sẻ, thật sự là đến đó để mình tăng thêm cái niềm hạnh phúc cho chính mình. Vì mình đã làm cho một người khác được hạnh phúc, tự nhiên mình hạnh phúc, chứ không phải mình làm cho người ta hạnh phúc. Cho Phật giáo không có khái niệm là mình chửi mất người khác thì mình hạnh phúc. Vì khi mình chửi mất người khác là người ta đau khổ, là sao mình hạnh phúc được? Cho nên hạnh phúc là làm cho người khác. Hạnh phúc của chính mình tức là làm cho người khác. Thì hôm nay cái đề tài của bài pháp sẽ đề cập là nhận thấy, tức là phải quan sát về cái sự chết. Hồi nãy quý vị đọc cái bài kinh 5 điều bất thường. Ta đây sự chết sẽ cũng vậy. Thế nào đó pháp tử sanh thực hiện. Ta đây cái chịu phân ly nhưng một quý mất ta đi việc mà. Ta đi với nghiệp của ta. Đó là cái hậu nhà cháy. Nhà cháy không phải chết được cháy đâu, mà nó còn hậu nhà cháy nè. Hậu nhà cháy là gì? Hậu nhà cháy tức là sau khi nhà cháy xong mình sẽ đi đâu, đi về đâu, làm gì? Tức là sau khi mình chết mình sẽ đi đâu, làm gì? Đó là hậu nhà cháy. Hậu nhà cháy tức là ta đi với nghiệp của ta. Nếu như mình không mang đồ ra cái nhà cháy, tức là mình không tạo công đức, thì mình đi với nghiệp nào? Nghiệp thiện hay không thiện? Mỗi người đi đâu ở đâu cũng mang kẹt kè nghiệp. Mà nếu cái người này cái nghiệp mà không có thiện, nghiệp lành nó ít quá, xin chia buồn. Và nếu nghiệp lành người này nhiều thì ta đi với nghiệp của ta, tức là sau khi nhà cháy xong thì mình phải theo cái nghiệp, đi theo nghiệp. Để sau khi mình chết thì cái nghiệp nó dẫn mình đi. Nghiệp chân đó, nghiệp tư đường. Chứ không ai dẫn mình đi, chỉ nghiệp của mình. Và cái nghiệp là do nghiệp là do mình làm, tự mình sanh mình tạo. Trong kinh Pháp Cú Đức Phật dạy là điều ác tự mình làm, tự mình sanh mình tạo. Nghiền nát kẻ si như kim cương ngọc báo, tức là kim cương mà nó nghiền nát đá ngọc. Điều ác tự mình làm, tự mình sanh mình tạo. Nghiền nát kẻ ngu si như kim cương nghiền nát ngọc báo. Cho nên thưa quý vị, điều nữa mà chúng ta cần phải quan sát suy nghĩ. Đức Phật đã dùng cái hình ảnh người chân trâu, người chân bò. Mỗi sáng vậy, cái đứa một tầm nó lùa từng con bò này ra cái tầm. Nó cầm cái cày nó lùa từng con bò ra cái tầm. Và con bò đó thì do cái đùa cái tên một tầm đó, cho nên những con bò này ra. Cũng vậy, cái già và cái chết nó lùa chúng ta đi. Cái già cái chết nó lùa chúng ta đi. Chân trâu với gậy lùa trâu, tan xương mỗi sớm vào sâu giữa đất. Tuổi già cái chết vừa mong, đưa con người đến tử vong đời đời. Giống như người chân trâu lùa, dùng gậy lùa từng con cái tầm. Tuổi già cái chết lùa từng chúng sanh ra đi. Cho nên mình có một cái gậy nó ra lùa mình không biết. Có nhiều người nói là tôi chưa già, tôi sẽ già. Ở đây có gì già chưa? Già chưa cái gì? Mấy người nhỏ nhỏ cả, mấy người già thì biết rồi. Đó rồi. Người nhỏ cả bé nhỏ già chưa? Là sẽ già không? Sẽ già đúng không? Mấy gì mà 40 tuổi thì già chưa? Chưa già sẽ già. Sẽ già chưa già đúng không? Nhưng mà sư nó trả lời là chính xác. Đang già nhưng sẽ già. Nhớ nha. Đang già nhưng sẽ già. Sẽ già tức là mình chờ sắp tới mới già. Nhưng mà đang già đúng không?
Cô mà nói mạnh nó chưa thì sao đi tiếp pháp nghe thì sao sẽ mời thì một tới thì mời đến ngày tiếp. Cảm ơn lần trước mang siêu cái hình lúc cô Hải 18 tuổi, đúng không? Cái mình nhìn cái hình 18 tuổi và cái hình hôm nay chụp thêm hình mới nhất, so hai cái hình này già chưa? Già chát rồi, thấy không? So với cái hình 18 tuổi, nhìn cái hình 18 tuổi và mình nhìn cái hình hôm nay già chưa? Già rồi. Cho nên không nói là tác già, đã già, đúng không? Chị buồn nha. Xin chị buồn. Đã già, nó sẽ già. Ai hỏi suy thì tại sao mà chuẩn bị chưa? Nó sẽ làm gì? Dạ, chuẩn bị chưa? Khi mình sẽ nói con chuẩn bị chết trong cái tỉnh thức, trong cái ý thức rất là cao và trong cái tinh thần là chuẩn bị thu xếp thành ra lên, đúng không? Ai hỏi siêu lên là sao? Tôi chuẩn bị ra cử tôi làm chuyện này, không, người ta không chết nọ chết sớm. Còn nói là những 15 năm tôi chuẩn bị chưa? Và nếu tôi chuẩn bị nhận một ngôi chùa nữa, nhận thêm một ngôi chùa nữa, nhận thêm một số đệ tử nữa thì mất cảnh giác, mất cái tỉnh giác này. Nhưng mà khi nó mình chuẩn bị chết thì tỉnh giác rồi. Cái người mà niệm sự chết người đó sẽ chết, cũng giống như người đi đường đi đến đêm khuya mà có cái đèn pin không sợ, đúng không? Cái người mà đi đến rừng có cái gậy cái đèn pin không sợ đâu. Sao bà sẽ đã trong sự thấy con nào trong tay có gì hết, nhanh chóng kiếm cái cày để mà mình nhích đi đó, chứ lấy tay nhích được, lấy chân nhích cũng được, có kẹt cày thì có thể không sợ đâu, tay không là sợ. Cái người niệm sự chết người đó không sợ đâu, người đó sẽ mỉm cười. Còn người nào mà không niệm sự chết người đó sẽ u khóc. Có một người vợ chồng và con nghe biết đi từ nhậu uống thuốc rài, mà lúc mà đi uống thuốc rài thì mạnh lắm, mạnh dạn lắm, rất là mạnh dạn. Cái người này ở thôn quê, từ cái nhà chạy ra cái đồng này, cái thuốc rài để cái chòi, chạy ra cái đồng để cái thuốc rài. Mà lúc chạy thì mạnh vậy, mấy người sao phát hiện chạy rất kịp. Cái người này chạy trước rồi, uống cho thuốc rài xong, mấy người sao chạy rất kịp. Cái người này nói không, mau cho tôi đi bệnh viện sao chạy chết. Tưởng là tôi chết, tưởng chạy đến uống thuốc rài là mạnh dữ lắm, mạnh nhạy lắm. Thế ra uống xong rồi, chở tôi đi bệnh viện nhưng mà mỏi nặng. Từ cái tầm đi vô bệnh viện sai, không kịp. Mà đang chạy mỏi thì mình phải uống quả thật này. Chỉ có người nào niệm sự chết người đó mới chết, còn người nào muốn chết người đó sẽ chết. Người nào niệm tôi sẽ chết 3 năm cái sao, biết tôi sẽ chết 3 năm cái sao, biết tôi sẽ chết, thì người đó phải chết. Còn người nào niệm tôi muốn chết, tức chồng, tức vợ tôi muốn chết cho rồi, thì người đó sẽ chết. Hai cái khác này. Vậy tôi muốn chết là vượt khổ gì đó, còn một cái tôi sẽ chết mỉm cười đó. Chúng ta đang sống nhưng mà sự ta tiếc rằng cái chết. Chúng ta đang sống nhưng mà ta tiếc rằng cái chết. Chúng ta đang già từng sát đang già, qua một sát đang là già rồi. Ở siêu này mà nó sẽ già sẽ cũng già nữa.
ai kêu thưa ông, dạ thưa ông, dạ thưa cụ, dạ thưa bà, thì mà cho nó bụng không quá nhận người đó, nhưng mà cũng vui, cũng vui. Ai mà gặp siêu kêu siêu âm thì nó siêu ngủ không? Ai gặp mình kêu siêu âm thì chắc ngủ không? Ông là chắc sắp chuẩn bị lên vô hồn nằm và chuẩn bị người ta đưa lên cao, với cao tới người ta để cho nên là cái người mà sợ chết thì nó là không thường xuyên quá tự cứ nghĩ mình còn trẻ, trong lúc mình đã già và từng sắc ra kể cả cái em mình lên 10 tuổi, em lấy cái hình em mới 3 tuổi em già không? Già không? Cái hình 3 tuổi và cái hình 10 tuổi hai cái hình so nhau già không? Già. Nó già so với mình trước đây, đúng chưa? Cho mình ở đây mình còn trẻ măng, nít 10 tuổi rồi, 15 tuổi rồi, 18 tuổi rồi, 18 tuổi ai gọi là già, nhưng mà so với 3 tuổi, 18 tuổi là già không? Cho nên ai gặp mình thưa bà cụ thì cũng ngậm ngùi mà quan nghĩ đi, chứ đừng có buồn tại sao tôi còn trẻ chưa già thì ông chưa không? Cái người mà tu của mình thì hay chỗ là mình niệm cái chết mình không sợ chết, mình niệm cái già mình không sợ già, mình niệm cái đau mình sợ bệnh. Đó là quy luật tất yếu, nó không thoát. Quan trọng là mình có mang cái đồ ra trước khi nhà cháy không, nó quan trọng hơn. Còn cái già cái bệnh cái chết này nó quan trọng. Đó là quy luật khách quan. Do mình muốn thì nó còn diễn ra. Còn cái mình mang cái đồ trước khi nhà cháy đó là trong thẩm quyền của mình, trong cái tầm kiểm soát của mình được. Mình phải mang đồ trước khi nhà cháy là thẩm quyền mình làm được. Còn cái già cái bệnh cái chết đó là thuộc thẩm quyền của người khác, đó là thẩm quyền của cái nghiệp. Ta đi với nghiệp của ta, dù cho tốt xấu tỏ ra tự mình theo ta như bóng theo mình thì đâu có kẹt nó ngoài thẩm quyền của mình. Cái gì thuộc phạm vi của mình đó thì mình hành xử mới làm. Cái ngoài thẩm quyền của mình thôi mình làm cái được. Người ta cho mình cái quyền bao nhiêu đó thì mình chỉ được quyền làm được. Nếu mình làm quá cái quyền kia thì mình cắt đứt, đúng không? Chứ còn mình cứ nghĩ là mình làm tất cả cái quyền mà sanh già đã chết là cái quyền của quy luật luân hồi sinh tử, không phải của mình, cái dòng luân hồi. Còn cái quyền mà đem đồ ra trước khi nhà cháy là quyền của mình, đi nghe tiếng pháp là quyền của mình, tụng kinh là quyền của mình, tu thiên là quyền của mình, đúng không? Còn cái chuyện mà già tóc bạc kia là quyền. Thưa quý vị, lúc mà đầu tiên sinh ra, đầu tiên mà nó ở trên đầu sinh nó có tóc bạc, giờ nó rúng động, nó chuyển từ một cái người mình già, người già hơn, già hơn chứ không phải là trẻ, chứ nó trẻ là sao? Cái cảm giác bây giờ là vẫn rồi, nghĩa là khi mà mình một cái người mà tóc mình chưa bạc, và khi sẽ phát hiện cái đầu nó có mấy cái bạc rồi, tự nhiên không ngủ được, cảm giác gì lạ. Bây giờ thì bắt đầu nó kéo nó, thôi mình làm ơn thuốc từ từ nè, từ đã hết từ kỳ là bắt cái tâm trạng mình kỳ đó. Bây giờ nó bảo 5 phải sợ rồi, tới 100 không sợ, 10 sợ, 5 không sợ, nhưng mình cố gắng mình nói từ từ nha, làm quá gắng, thả quá nhà. Thì có cảm giác, thật sự có cảm giác. Lần đầu tiên mình có cái sự tập cảm là như tâm nó rung động. Đó là thứ nhất, tâm rung động giữa cái nhà và hư. Lần thứ hai tâm thì rung động giữa cái sống và trên. Vì để xin làm
gần cái xe đó là dừng cái xe cười lên. Cái ông mà hoạt động xe hút á thì ông đang hoạt động thế mà hút đó quên lên con cú đầu xuống khi mình ngẩng đầu lên cái xe nó nhiều quá. Lúc đó nó va chạm cũng mạnh. Lúc bây giờ nó say sẵn và lúc đó nghĩ chắc là chết. Cái tâm trạng là gì? Đó là an trú trong chánh niệm, an trú trong khác này. Chứ còn lúc đó mà nếu mà cái tâm của sư lo chùa, rồi lo đệ tử, lo học trò, lo tiền bạc cho thì không may cuộc sống thì sao lúc đó thì có đi bệnh viện, đi CT này kia thì đầu chịu lên. Chết cái xấu nó chỉ mạnh chập chuông, nó chỉ chập chuông, đạo đức là nghiệp tới gọi là cầm bắt cái vô là nghiệp tạm tức nghiệp tới là rõ ràng được, hoặc là ai biết cái vô là thọ tạm tuổi thọ nó hết thì nó không giết được trời, nghiệp tới nó giết được trời. Đó là rõ ràng. Nếu mà bình thường thì tôi hết tuổi thọ chết, nhưng mà có một cái nghiệp nó xen vào, nó xuất hiện thì mình sẽ chết. Bị xe đụng hoặc là bị xe hút nó hút đầu, hoặc là bị những cái chuyện khác, là bị đang nhà ở bờ sông sụp cái là chết. Đài truyền thanh nó báo mới có tin mình 6 giờ chiều này là bên Ấn Độ là băng ha là cái bang mà có người đại tràng á, lục 85 người chết rồi, 2 triệu người sống trong màn trời đó. Nó là nghiệp thế. Cho nên phải mang đồ ra khỏi nhà trước khi nhập. Thưa quý vị, cho nên mỗi người chúng ta phải suy gẫm, phải quán tưởng, phải suy xét cái điều này. Và nếu người nào mà suy xét thì có cái tâm của người đó nó nhẹ nhàng, không lo lắng. Và nếu mà không có quán tưởng thì nó lo lắm. Vì khi mình quán tưởng được điều đó, cái tâm mình nó an trú một pháp, những cái khác nó quên mất. Chồng vợ con cái tài sản nhà cửa danh vọng địa vị nó quên mất, thì mình làm. Mà cái hành vi suy thường xuyên niệm được chết, quán tưởng chết, tự nhiên là mình có cái suy nghĩ vậy thì mình yên tâm. Người ta đừng không dính mắt những cái gì mình có đi lúc nào dính mắt cách nặng nề, dính mắt không còn, nhưng mà cái sự nặng nề nó không giảm bớt nếu như mình niệm sự chết. Chứ cái bài kinh 5 điều ấn tưởng nó gì cần sự nói thì trái không thể tránh. Làm sao chúng ta thấy được rằng đầu sanh quá nữ là dần nghe trong cơ thể chính Phật nói đường xa cát nổi đi về chiều tu cảm thấy tán đẹp quả là. Nghĩa là xưa mình còn trẻ đó, bây giờ đấy đó đầu sanh quá nữ bậc dần nghe trong cơ thể chính Phật 10 phần chính Phật nói vậy, chính Phật nó không phải giống như xưa. Cái đây sẽ có một cái thói quen, đó là gì? Đó là sự quan sát cái thời gian trước của mình. Ví dụ như 30 năm về trước, 40 năm về trước, 50 năm về trước, thì bắt đầu khi sư quan sát lúc mà sư mới còn nhỏ đi học lớp mẫu giáo, rồi đi học lớp 1, lớp 2, lớp 3, vân vân. Rồi sau đó là đi đến năm lớp 7, cuối năm lớp 7 thì đi xuất gia. Rồi sau đó đi học được kiến thức tài, sau đó đi học đại học, vân vân. Sau đó đi học lên đại học, vô một cái 40 năm, 50 năm,
còn lại cái 10 năm nữa thì ngắn hơn cái 50 năm. Cái nào mới suy nghĩ? Hôm nay xin đưa tôi về những cái điều mà quý vị không nhận, nhưng mà cũng là phước nhận giùm đi. Cái điều này không nhận, không bán nhận. Nhưng mà nếu mà thương sư từ xa xôi cho đến tiếng Pháp mà thì nhận ơn cũng nhận giùm. Nghĩa là 50 năm mà nhân đi trước thì 10 năm còn lại nó 1/5, 1/6. Cho nên là gặp từ giả là vừa, gặp từ giả là vừa. Thứ ba thì nó sẽ lên một phát ở môn sẽ thuyết pháp cho khoảng mấy ngàn người, nó đạo đàn thu niệm Phật với chúng. Xin nói các người ngồi nghe nó sẽ giảng về chữ hiếu kinh tạng Bali, sẽ giảng về 2 câu chuyện có hiếu và 2 câu chuyện bất hiếu. Nhưng mà khi giảng 2 câu chuyện có hiếu thì nó cũng hết giờ, còn 2 câu chuyện mà bất hiếu thì chưa kịp giảng. Thì trong bài pháp sẽ chuẩn bị đến 4 phần, mỗi phần 15 phút, 4 phần làm hạng, mỗi phần 15 phút. Thì trong phần mà nói là 4 câu chuyện thì tính ra 15 phút, nhưng mà mới kể 2 câu chuyện đầu thì nó hết 15 phút rồi. Nên xin nói với họ, với các chị mà Phật tử nó sẽ nói xin hẹn cái gì tiếp sau, kể tiếp 2 câu chuyện nữa. Trong ý thức của suy nghĩ rằng là chưa chắc gặp ai đâu, cũng chưa chắc là cuộc sống, cũng chưa chắc là gặp ai. Nên trong cái câu nói là hẹn kiếp sau nó vui vui, nó hài hài, nhưng mà nó lại có ý nghĩa. Nó cũng chưa chắc là mình sẽ gặp lại họ. Và xin nói cho mấy ngàn người đó thì trong đó sẽ có một ít người sau khi họ giữ cái tôi rồi, họ lớn tuổi rồi, có còn bạc rồi, họ cũng sẽ chết. Chưa còn sống thì họ sẽ chết, họ chưa chết mà họ còn sống. Thì cái sao gặp lại đó, đúng chưa? Chứ đâu phải tất cả mấy ngàn người đó gặp lại đâu, nó sẽ gặp lại. Cũng chưa chắc là cái tôi của nó họ hơn nữa để mình gặp họ. Cũng chưa chắc là cuộc sống để gặp họ, cũng chưa chắc là họ sống để gặp mình. Đây là hẹn kiếp sau chắc ăn, đúng không? Là ăn chắc họ bền. Nhưng mà trong cái khái niệm hẹn kiếp sau tức là mình thấy cái sự chết trở lại với Phật. Chứ mình nói thôi, xin hẹn quý vị thì sao gặp lại vậy nha, đừng quên xin nha, đợi đến giờ, đúng không? Còn hứa hẹn gặp ở cái này nó không chắc đâu. Cho nên kim nhật bất hành thiện như hữu lai nhật, kim niên bất hành thiện như hữu lai niên, nhật nghiệp thể hiện tới bất ngã duyên ô lạc hỷ hiện. Hôm nay không làm lành hẹn đến ngày mai, năm nay không làm lành hẹn đến sang năm. Thời gian trôi qua cũng chẳng chờ ta, ôi thôi già rồi đâu thoát ra. Cái già cái chết đến sống đến tìm. Mình cái hẹn nó để nghĩ sao thì nghe. Hẹn sự tranh thuyết pháp thì này nó bận lắm. Thì rồi sẽ đến đây mình cần vui quá không ai tới. Mình không sự tới. Ủa các bạn là không ai. Xin lên đây. Họ quay phim nó cũng những người sinh sản là quay đó. Cho nên thấy ai cũng bộ không quay phim được. Pháp sư thì không được, lấy ông quay phim nào cũng phát biểu luôn. Rồi là cũng chưa chắc là vì sao mình không nhìn nghe được, đúng không? Đến ngày nào làm được hôm nay mình hẹn cái việc mà việc gì mà làm được ngày hôm nay thì không tình hẹn đến ngày mai, không chắc. Cho nên phải mang đồ ra khỏi nhà trước khi nhà cháy. Cái bài pháp mang tên là nhà cháy, nhưng mà đúng là nguyên câu là phải mang đồ ra khỏi nhà trước khi nhà cháy. Mang đồ ra khỏi nhà là gì? Mang tài sản ra, tức là tạo phúc
Trí văn là trí do nghe, nhưng đây thì nghe pháp tạo trí văn, tạo thức báo của trí tuệ. Văn là nghe. Trí tư là trí do suy nghĩ, chứa nhận về cách suy nghĩ, cách suy nghĩ đúng nhất. Suy nghĩ sao thì tâm mình nó quan hỷ, nó mang mẹ từ bi xa, nó khoan dung, nó quảng đại, nó từ nó trí tuệ nó. Còn một cái suy nghĩ nào mà mình làm cho mình hận thù, khó chịu, tức tối bực bội thì nó là tạo. Trí tu là trí không tu học. Hôm nay quý vị ngồi thiền 5 phút 10 phút là tu học. Rồi quán chiếu tâm tâm cũng là tu học. Và nhờ vậy mình càng cái chính của mình là gì? Sự kết luận của pháp là bằng cái suy nghĩ như sao? Cái chính của mình là phải đối diện thực tế, đối diện với thực tế thực tại, với cái sự thật phũ phàng, đối diện với sự thật phũ phàng. Sự thật đó mình không muốn, nhưng mình phải đối diện. Đối diện với cái sanh, cái già, cái đại, cái chết. Đối diện thực tế. Và phải chuẩn bị trước. Chứ đừng để nước chân nó nhảy, chết. Bây giờ mình không chuẩn bị trước đó, thì khi mà nước nó tới mình nhảy chết. Không kịp. Còn khi mình chuẩn bị trước đó thì mình nhảy kịp. Cho nên mình thích là pháp cái linh hồn của pháp hôm nay là gì? Đó là cái sự chuẩn bị trước khi chết. Chứ không phải là pháp này nói thì chết, xuống mọi người chết không phải. Mà cái linh hồn của pháp này là gì? Đó là khuyên mọi người phải chuẩn bị trước khi chết. Và tôi tư lương cái hành trang cái tài sản để mang đi cho mình là đời người như lá héo, diêm sứ chực chờ ngươi, đang đứng trước cửa chết, dọc đường không vắng trọ, đường trường thời con đi sắp tàn, tiến gần đến cõi chết, dọc đường không vắng trọ, dòng trường thiếu thương. Cái nội pháp này là gì? Là mình chuẩn bị cái tư lương, cái hành trang tài sản để mang đi. Khi mà cái quy lực nó kém cuộc sống, đó là sanh già chết. Thưa quý vị, bài pháp xin kết thúc thời gian hết. Khi chúng ta xin thành tâm chú nguyện phúc lành tất cả những thêm, nhất là chư thiên của sinh văn tại các sai này. Còn xin các ngài